Anh Thức là người chú Thức yêu nước. Anh cả một cuộc đời để đấu tranh cho nhân quyền tại Việt Nam. Nhà cầm quyền đã giam giữ anh trong vòng 9 năm. Và theo luật mới thì anh phải được trả tự do ngay lập tức. Hôm nay tôi thắp nến cầu nguyện cho sự bình an của anh, cũng như cầu nguyện cho sự bình an của đất nước Việt Nam. Tôi yêu cầu nhà cầm quyền hãy trả tự do ngay lập tức cho anh Thức, đúng như là pháp luật quy định. Thầy cha và con và thánh thần, amen. Hôm nay chúng con cầu lên Chúa ban bình an cho nhân dân Việt Nam, ban bình an cho tù nhân lương tâm, đặc biệt là Chúa ban bình an cho anh Trần Nguyễn Sĩ Thức đã tuyệt thực đến ngày hôm nay là gần 30 ngày. Chúng con mong anh Trần Nguyễn Sĩ Thức được tự do vô điều kiện. Tôi đang một mình ở trong nhà thờ, đang bốc nến này, chuẩn bị để hiệp thông với tất cả bạn bè trong nước để cầu nguyện cho anh Trần Hạnh Di Thức. Tôi xin mọi người cũng hiệp thông để cầu nguyện cho anh ấy được vững chí và được qua cơn hoạn nạn này. Con đọc cái điều của anh, tại vì con đọc cái điều đó nên tôi ở đây. Thứ nhất là cổ vệ cho anh được bình an, và thứ hai là yêu cầu nhà thần kia của xã trả tự do vô điều kiện cho nó. Anh phải dùng cái phương pháp tuyệt thực để nói lên cái sự phản kháng của mình. Khi con người bị giam cầm trong chốn lao tù, người ta bị tước đoạt đi tất cả. Đêm nay mọi người đồng hành cùng Trần Dư Hình Di Thức thắp nến cầu nguyện cho em luôn được bình an và mau thoát cảnh tù đầy. Mình xin góp một kinh lạy cha, ba kinh kính mừng và một kinh sáng danh để cầu nguyện cho em. Xin mọi người cùng đồng hành. Công cha tựa Thái Sơn, nghĩa mẹ tựa nương hương. Đời con khăn ghi làm sao nói hết thành lời. Nặng bao đớn đau, gánh muôn nỗi sầu. Công ơn cha mẹ suốt muôn đời, gian sao chẳng hề ngơi. Con chào đời, mẹ nặng mang năm tháng dưỡng nuôi con, lai lan tình cha mẹ. Làn hơi ấm đông đầy bướng đường con, mẹ cha mỏi mong sớm hôm con nên con chào đời. Tình mẹ cha dẫn lối bước bên con, trăm nỗi sầu chẳng rời. Đời giông bão con nào biến hiểm nguy, lệ hoen ướt mi nhớ đến lời mẹ cha. Nghiệp chân con bướng, mưa gió cuốn đời cô quạnh. Ngóng trong đời con thương sao nỗi lòng đông đầy, thương đời mẹ cha lưng công mỏi mòn sớm tối. Sen hồng giăng lối theo về kính mẹ gian cha.
dấu ngày dài trở về nơi các rốn chốn quê hương lấy tiếng nghẹn bên lòng làn hơi ấm xóa dịu nỗi chờ mong đời xa bão giông ấm mái tình mẹ cha dẫn lối bước bên con trăm nỗi sầu chẳng rời đời dòng bao con nào biến hiểm nguy lệ hoen uống mi nhớ đến lời mẹ cha nhịp chân con bước gió cuốn đời cô quạnh ngóng trong đời con thương sáng nỗi lòng đông đầy thương đời mẹ cha lưng công mỏi mòn sớm tối sen hồng dáng lối theo về kính mẹ dân cha sớm ngày dài trở về nơi cát rốn chúng quê hương lấy tiếng nghẹn bên lòng làn hơi ấm xóa dịu nỗi chờ mong đời xa bão giông ấm mái tình mẹ cha làn hơi ấm xóa dịu nỗi chờ mong đời xa bão giông ấm mái tình